Chào cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Mắm nêm nè, món này thì mình ăn với lại bánh tráng để rau sống, rau thơm các loại nè, khế chua, chuối chát lên đây. Rồi thêm bún, thêm thịt luộc nữa cuộn vào chấm với mắm nêm là ăn tê lưỡi nhức răng luôn. Một chai mắm nêm 250g. Dùng cái loại trung vị, nó có loại mặn và một loại pha sẵn không mặn mà nó cũng không có lạt. Nước để pha vào mắm nêm thì em dùng nước dừa. Anh chị có thể thay thế bằng nước đun sôi để nguội nhé. Thì một chai mắm này em sẽ dùng 2 chai nước dừa tươi, tức là 500ml nước dừa, 500g nước dừa. Đây là mắm Dị Cẩn, anh chị có thể dùng các thương hiệu khác cũng vẫn được, nhưng mình chọn cái loại trung vị ha. Cái loại mặn quá thì lúc đó phải pha chế nó khác đi. Rồi em khuấy cho nó đều lên thì bây giờ mình ra mình nấu luôn nè. Em có 3 tép xả, em cắt cái phần gốc này nè, em dùng 30g xả. Ở đây là 50g ớt, thì có 2 cái quả ớt màu cam cam này là ớt cay nè, còn lại là ớt không cay màu đỏ đậm đó. Em dùng 50g, trong đó có 10g ớt cay nha. Thì nếu mà anh chị thích ăn cay nhiều hơn thì mình cho thêm ớt hiểm vô. Tỏi là 30g, em đập dập ra để mình xay cho nó dễ. Bây giờ thì em sẽ cho vào trong cái cối để em xay nha. Nếu mà anh chị không có cối thì có thể là xắt mỏng và băm nhuyễn ra cũng được. Trái thơm 500g, bây giờ em cắt nhuyễn nó ra. Dầu nóng rồi thì em sẽ phi cái hỗn hợp tỏi với lại sả ớt luôn. Lưu ý là tỏi với sả ớt này mình chỉ phi thơm thôi, không phi vàng anh chị ạ. Lúc này nó đã thơm rồi nè, nghe cái mùi thơm thiệt là thơm rồi thì em sẽ cho thơm vô. Khi nào mà mình thấy cái nước thơm nó rút khô rồi thì sẽ cho mắm vào. Lúc này thơm nó rút hết nước, nó ráo ráo rồi thì em cho mắm vô nha. Và tiếp tục nấu cho nó sôi trở lại. Nấu cho sôi trở lại rồi thì em sẽ vớt cái bọt này đi nha, rồi mình nêm lại. Lúc này thì em nêm vào đây 75g đường, 5 muỗng canh, 5g bột ngọt, 1 muỗng cà phê, 1/3 muỗng cà phê muối, 2g. Rồi bây giờ thì mình nấu thêm 5-7 phút nữa để cho nó tan cái gia vị này ra ha. Mắm nêm thì em đã đi ăn ở quán, ở Đám rất nhiều rồi, cái món mà bò hấp chấm mắm nêm nhưng mà em vẫn chưa có hài lòng với cái công thức này nó đã thuyết phục em bởi cái hương thơm và cái vị đậm đà. Thì hôm nay em chia sẻ đến anh chị và các bạn, cứ nấu cho tan gia vị rồi mình nếm lại theo khẩu vị của mỗi gia đình. Sau khi mà em nấu sôi được 5 phút rồi em nếm lại ha. Vị của nó vừa ăn đậm đà rồi đó, mà hơi thiếu chua một chút. Bây giờ em sẽ cho thêm vào đây 1 muỗng canh nước cốt chanh. Thì cái này anh chị cho nước cốt chanh hoặc là mình cho cái giấm cũng được. Thì cái độ chua này tùy thuộc vào cái trái thơm. Trái thơm chua nhiều thì có khi mình không phải thêm chanh mà mình còn phải nêm thêm đường nữa, cho nên là tùy mình có thể nêm lại ha. Vừa ăn tuyệt vời luôn. Bây giờ em tắt bếp luôn và để nguội rồi anh chị bảo quản ở trong cái keo lọ, mình để trong ngăn mát tủ lạnh dùng được 4-5 ngày. Mắm nêm nè, bún thịt luộc mà chấm mắm nêm thì xuất sắc luôn, hoặc là chấm với lại rau luộc cũng ok. Khi ăn anh chị cho thêm một ít ớt bằm và một ít thơm bằm vào đây nữa. Món này thì mình ăn với lại bánh tráng để rau sống, rau thơm các loại nè, khế chua, chuối chát lên đây. Rồi thêm bún, thêm thịt luộc nữa cuộn vào chấm với mắm nêm là ăn tê lưỡi nhức răng luôn. Mắm nêm thơm,
mà nó đậm đà, vị mặn mặn ngọt ngọt, chua nhẹ rất thanh luôn. Cái này chấm lút thoải mái. Chúc cho anh chị và các bạn thành công với lại cái cách làm mắm nêm mà em vừa mới chia sẻ nha. Khi làm mắm nêm á, thì anh chị lưu ý là trên thị trường á, mắm cốt á, đậm đặc, và một loại nữa là người ta pha chế nó vừa ăn nhưng mà nó đậm đà, và một loại nữa là nó loãng hơn. Thì anh chị chọn cái loại á, vừa ăn đậm đà á, thì về mình làm theo cái công thức em chia sẻ đây á, là chuẩn, đã ngon, nó đúng với cái công thức mà em làm ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.